Đây, để vượt qua nỗi sợ hãi thì chúng ta cần phải có chiến lược, chứ không phải là cứ đơn giản là đứng mà hô là tôi hành động bất chấp sợ hãi xong rồi lao vào làm, thì nó rất khó làm. Chiến lược thì hầu hết tại sao mọi người không thành công là vì họ đã bỏ cuộc trước khi họ thành công thôi. Chứ thực ra nếu mà họ làm thì họ cũng sẽ, nếu họ làm họ thành công giống như anh em mình thôi. Có nhiều người ngoài kia họ cũng có một cái bộ não 1,4 kg, cũng có một cơ thể có 200 cái xương, cũng 70% là nước, cũng có một bộ cơ kéo 200 tấn, có một hệ thống mạch máu cuốn được 2 vòng quanh trái đất, tim đập 100.000 lần một ngày, mắt nhìn được 10 triệu màu, mũi ngửi được 10.000 mùi, có những hệ thống sensor mà không có một thứ máy móc mà trên đời nó phải ngon như cơ thể mình. Họ có cấu hình giống hệt mình, nhưng mà họ có một cái bộ não cũng nhiều neuron thần kinh giống như mình, nhưng mà do cách suy nghĩ khác nhau thì nó tạo ra cái kết quả, cái sự thành công khác nhau. Thế nếu mà người ta để cái nỗi sợ hãi lớn át và họ không hành động thì không có gì xảy ra cả, hoặc họ hành động mà họ bỏ cuộc thì cũng không có gì xảy ra cả. Cho nên là chúng ta cần phải hiểu về cái nguyên lý này. Ở đây có một cái đồ thị, đây là đồ thị, đây có thể gọi nó là sự thành công. Ở đây là theo thời gian. Nếu mà chúng ta nỗ lực rèn luyện thì cái đường thành công của chúng ta ban đầu là chưa có gì, và dần dần nó cao lên. Nếu chúng ta tiếp tục mở rộng vùng thoải mái của mình thì thành công mình càng ngày càng lớn. Thế nhưng thực ra tại sao mọi người lại không thành công? Tại sao? Ở đây có rất là nhiều người, ở đây có ai là trên 30 tuổi rồi? Ở đây có ai là đang ở trên 27 tuổi? 27 tuổi. Hầu hết mọi người đều gặp khủng hoảng ở tuổi 27. Kurt Cobain tự tử chết năm 27 tuổi. Choi Jin-si chết năm 27 tuổi. Heath Ledger chết năm 27 tuổi. Và năm 27 tuổi mọi người gặp khủng hoảng. Cái này được gọi là cái vòng lặp 6 năm. 6 tuổi vào lớp 1, 12 tuổi vào cấp 2, 6 năm sau 18 tuổi vào đại học, 6 năm sau nữa 24 tuổi thì bắt đầu gặp thất bại đầu tiên. Và nếu thất bại kéo dài thì năm 27 tuổi, 3 năm sau họ sẽ tự tử, chết nửa cái chu kỳ 6 năm sau là họ đi. Cho nên là những cái người, tại sao những cái khóa học của anh luôn luôn tìm những người trên 27 tuổi là những ông mà gặp khủng hoảng rồi thì ông rất thích học mình. Còn những cái đội mà dưới 27 tuổi thì họ không thích học, vì họ chưa có trải nghiệm, đau khổ gì cả, họ không thấy vấn đề gì cả. Nhưng những người mà trên 27 tuổi nhìn thấy những nỗi sợ hãi này, họ rất là hiểu nó. Nhưng mà những người mà dưới 27 tuổi thì họ không hiểu. Sợ gì? Ví dụ bọn sinh viên 18, 19, 20 tuổi, nó rất hung hăng đúng không? Nó làm gì có thất bại gì đâu, nó đã bao giờ phải đói đâu. Giờ hầu hết sinh viên nó không đói đúng không? Sinh viên như mình ngày xưa còn đói, bây giờ chúng nó không đói. Và chúng nó không bị đói, chúng nó không có đau khổ bao giờ cả, nó không thấy nỗi sợ hãi là cái đinh gì. Nó sẵn sàng làm những việc rất điên rồ. Nhưng mà mình càng lớn lên, mình gặp càng nhiều thất bại thì cái thần kinh bò sát của mình nó càng nhạy và nó rất là nhanh chóng, cái nỗi sợ hãi kéo tụt mình xuống. Cho nên những người mà trên 30, người ta nói là tam thập nhi lập, 24 tuổi đến 30 tuổi và vào chu kỳ tiếp theo. Và những người trên 30 tuổi mà thất bại, mà không hiểu được cái nguyên lý của nỗi sợ hãi này thì họ sẽ cắm đầu đi xuống. Ông John C. Maxwell có nói này, đến năm 24 tuổi thì chúng ta sẽ nhận ra được là mình hóa ra kiến thức ở trong trường đại học không phục vụ được nhiều trong công việc. Và thường là những người thông minh họ sẽ tái đào tạo, họ học thêm để họ tiến lên. Nhưng mà những người mà coi rằng học đại học là đủ thì bắt đầu cắm đầu đi xuống và họ sẽ đi xuống mãi. Thế nếu mà ông nào đi lên đến năm 30 tuổi thường họ bắt đầu có những thành công đầu tiên. Ví dụ những người mà làm doanh nghiệp thì họ sẽ có doanh nghiệp đầu tiên ở tuổi 30 rồi. Những người mà nó có khát khao thì họ khát khao, họ đã làm được những cái việc riêng của họ tuổi 30 rồi. Nhưng khi họ là vào việc riêng họ làm tiếp theo chu kỳ 6 năm, họ lại gặp một khủng hoảng nữa ở năm 30 đến năm 33 tuổi và họ lại cắm đầu đi xuống. Những người mà họ hiểu vấn đề, họ lại tái đào tạo, họ nâng cấp họ lên, họ lại tiến lên được nữa. Còn những người mà không coi đào tạo là quan trọng thì họ lại cắm đầu đi xuống. Và cái cắm đầu đi xuống của tuổi 30, những năm 30 tuổi cực kỳ nguy hiểm, vì đi xuống xong vĩnh viễn không đi lên nữa.
những người họ gặp khủng hoảng ở những cái tuổi như vậy thì họ tự tử. Trong lĩnh vực về giải trí showbiz là họ rất hay tự tử vì như vậy, là vì họ gặp những áp lực rất lớn, và lúc này cái nỗi sợ hãi nó lớn đến mức mà họ không vượt qua nữa, hay còn nói là họ nhỏ hơn vấn đề của họ. Có rất nhiều người chỉ vì 100 triệu tiền nợ mà tự tử, nghĩa là họ nhỏ bé hơn cái vấn đề của họ. Và cái nỗi sợ hãi này nó tạo ra cả một cái môn khoa học được gọi là personal development. Có rất là nhiều cuốn sách nói về cái nỗi sợ hãi này, có rất là nhiều khóa học nói về nỗi sợ hãi này, và tất cả các khóa học về motivation, về động viên, về phát triển cá nhân thì đều giải quyết cái thần kinh bò sát này, là làm nào hành động, làm nào để hành động, làm thế nào để hành động, và hành động là có thành công. Công thức được chứng minh là cứ hành động thì nó có thành công. Thế bây giờ mình cứ tiếp tục hành động, thì thành công cũng tiếp tục. Nhưng cái nỗi sợ hãi thì nó sẽ khiến mình bỏ cuộc ở đây, và điểm này người ta gọi là điểm từ bỏ. Chúng ta sẽ không thể nào kiên nhẫn nỗ lực đến năm mình 70 tuổi để mình tìm kiếm thành công được. Cho nên đến 1 năm, 2 năm, 3 năm thì sự kiên nhẫn nó mất đi và mình sẽ từ bỏ, và nó tạo ra một bức tường, được gọi là bức tường từ bỏ đấy. Thì hầu hết mọi người họ sẽ từ bỏ. Từ bỏ tại sao là như vậy? Là vì khi mà mình nỗ lực luyện tập thì nỗi sợ hãi nó tạo ra một cái sự kháng cự. Thì đường này được gọi là đường này được gọi là nỗ lực, đường này được gọi là đường kháng cự. Mình cứ định làm một điều gì đó, mới thì cái nỗi sợ hãi nó lại bảo rằng là đừng làm nữa. Ông ở trong cuốn Emit để xây dựng doanh nghiệp hiệu quả thì người ta nói là trong cơ thể chúng ta thì có một thằng mập, thằng béo và một thằng gầy. Thằng béo thì là thằng rất vui vẻ, rất là thích chơi, rất thích nhậu, rất là làm việc bất quy tắc. Thằng gầy là thằng khô khan và làm việc quy tắc. Nhưng mà cái sự thành công thì nó quyết định bởi cả hai thằng. Ví dụ như này, khi mà thằng buổi sáng sớm thằng gầy nó bảo dậy tập thể dục, thì thằng mập nó bảo đừng bao giờ từ bỏ giấc mơ của mình, nằm xuống và ngủ tiếp đi. Thế là và hầu hết mọi người sẽ bị cái thằng mập nó kéo lại, thằng gầy nó đẩy lên, thằng mập nó kéo lại. Thì thằng mập nó chính là đại diện cho nỗi sợ hãi, thằng gầy nó đại diện cho sự nỗ lực. Thì đây là chính là thằng mập và đây chính là thằng ốm, đúng không? Thằng gầy, thằng ốm. Thế thì khi mà hai lực của hai thằng này đẩy nhau, ngăn cản nhau đến điểm này được gọi là điểm cân bằng. Ví dụ về chuyện tập thể dục đi, thì mình nỗ lực tập thể dục, nhưng mà cái tiếng nói nhỏ hay là cái sự sợ hãi, sự kháng cự ở trong người mình nó kháng cự lại, và khi mình luyện tập đủ mạnh thì sự kháng cự nó thấp đi, và khi đến điểm cân bằng này thì mình dậy sớm tập thể dục, không cần phải nỗ lực gì nữa, cứ đến giờ là dậy. Thế nhưng mà để luyện tập đến cái điểm này thì mình phải mất 1 năm. Cái điểm này là điểm 1 năm, nhưng điểm từ bỏ của mình là 8 tháng. Thế thì mình chỉ luyện được 8 tháng thôi thì mình đã bỏ rồi. Và đến đây điểm cân bằng nằm sau bức tường này thì mình không có thành công. Thế chính như vậy là cái sự luyện tập của chúng ta là nếu mà chúng ta luyện tập ít thời gian để vượt qua sợ hãi thì mình sẽ bỏ cuộc và không có gì xảy ra cả, mình sẽ có thành công nho nhỏ. Còn nếu mà mình luyện tập mạnh mẽ hơn thì cái đường nó chạy dựng cao hơn và sự kháng cự nó giảm đi nhanh hơn. Nếu mình luyện tập mạnh mẽ hơn, nếu mà mình sẵn sàng làm những việc mình chưa từng làm để mình có thứ mình chưa từng có, mình sẵn sàng không phải gọi 1 cuộc điện thoại để giao tiếp với khách hàng mà mình gọi 10 cuộc một ngày, thậm chí là 100 cuộc điện thoại một ngày, thì cái sự luyện tập của mình nó mạnh hơn và thành công đến nhanh hơn, và cái sự kháng cự nó cũng giảm đi mạnh hơn rất nhiều. Và đến một ngày cái việc gọi điện thoại, giao tiếp khách hàng hay dậy sớm tập thể dục nó không còn là vấn đề nữa, mình không cần phải cố gắng nhiều, thì lúc này cái điểm thành công này nó nằm ở trước cái điểm từ bỏ.
và lúc này chúng ta rất dễ dàng làm cái việc đó. Ví dụ như là đứng ở trên sân khấu làm cái công việc là huấn luyện đào tạo như này. Bản chất anh không phải là người học sư phạm, anh là người học marketing, và 4 năm học đại học của anh thì 2 năm anh đi chơi, không học. Nó tự dưng đến một ngày anh nghĩ rằng là hóa ra là mình tự học và mình biết rất nhiều thứ, thì mình có thể chia sẻ lại cho người khác. Nhưng mà mình lên sân khấu mình đứng mình sợ lắm, mình rất sợ. Cái nỗi sợ hãi nó ngăn mình lại, cái sự kháng cự ngăn lại. Cái lần đầu tiên anh đứng đi huấn luyện là dạy cho khoảng hơn 30 người học về làm website. Nhưng mà dạy xong thì chỉ có một thằng nó làm thôi. Mình bảo thôi học rồi. Thế là anh chuẩn bị bỏ cuộc cái nơi. Nhưng mà vì mình hiểu cái nguyên lý về nỗi sợ hãi, tôi bảo hành động bất chấp sự không thoải mái. Mình luyện tập thì mình sẽ làm tốt hơn, mình phải luyện tập thì mình làm tốt hơn. Và đến một ngày thì mình luyện tập rất là nhiều, thì là cái kháng cự nó giảm xuống. Chính vì thế ngày hôm nay anh mới dám đến đây đứng ở đây. Chứ nếu mà cách đây 1 năm thì còn lâu, thì bảo mời đưa nhiều tiền không đến, cho nhiều tiền cũng không đến đâu. Vì lúc ấy, cái đường kháng cự nó mạnh lắm và mình phải luyện tập nhiều. Đấy là lý do tại sao có rất là nhiều lớp học miễn phí được mở ra. Tại sao các công ty ví dụ như là Manulife hay là các cái công ty mà có đông nhân viên, ví dụ là Luma Kính, các cái công ty mà họ mời anh đào tạo indoor, có thời gian rảnh là anh đến huấn luyện họ miễn phí hoàn toàn. Ví dụ như là cái lớp học ngày hôm qua, một cái lớp học ngày hôm qua đứng giảng lớp ngày hôm qua thì kiếm được khoảng 300 triệu rồi đấy. Một ngày kiếm được 300 triệu. Nhiều không? Nhiều đúng không? 300 triệu một ngày nhiều lắm. 300 triệu một ngày quá nhiều đấy. Một ngày trung bình cứ tuần mình làm phát thế. Đấy là ở thành phố Hồ Chí Minh mình chả có tiếng tăm thì mình kiếm được 300 triệu. Ở ngoài Hà Nội cái lớp như ngày hôm qua phải kiếm được cả tỷ đồng. Thế mà tại sao mình lại đi mình huấn luyện miễn phí cho Manulife? Ví dụ bên Manulife họ bảo là có cái buổi huấn luyện khoảng 300 người thì mời sang huấn luyện và đề nghị là chi phí bao nhiêu. Mình bảo 300 người à, miễn phí không lấy đồng nào. Thế tại sao lại thế? Là vì sao? Mình cần phải luyện tập. Tự dưng mình có khán giả mình luyện tập thì rất sướng đúng không? Có mất gì đâu. Sang huấn luyện với họ ngày đứng nói từ sáng đến tối, cũng nói về nỗi sợ hãi, nói về bán hàng, nói về giao tiếp. Thế sang huấn luyện ngày miễn phí hoàn toàn để luyện tập. Thế cho là khi mình luyện tập đủ nhiều thì đến lúc mình đứng sân khấu nó thành vùng thoải mái, mình dễ quá. Đứng sân khấu rất sướng, mà đến cái lúc mà tuần 2 tuần mà không được đứng là bị khó chịu bứt rứt. Đấy. Thì là mình phải luyện tập như vậy. Ví dụ là anh em mình đi đá bóng, ngày đầu tiên mình ra sân thì mình rất ngại đúng không? Nhưng mà vì mình làm quen thì đến ngày mà trời nó mưa mình không đi đá bóng được, mình rất khó chịu. Thì cái này nó gọi là quy luật về luyện tập. Như vậy là mình cần phải luyện tập rất nhiều. Thì luyện tập nó không nằm. Nếu mà mình làm một việc gì đấy liên tục 28 ngày thì thông tin từ vùng ý thức nó chìm vào trong tiềm thức. Ví dụ học về rèn luyện về nỗi sợ hãi, về tư duy, về kỹ năng thì 28 ngày nó chìm vào trong tiềm thức, và lúc này mình làm không cần phải cố gắng nữa. Ông Pablo ông ấy làm một thí nghiệm, ông ấy bật đèn lên thì ông cho con chó ăn, ông bật đèn lên thì ông cho con chó ăn, và phát hiện ra sau 28 ngày thì từ một cái phản xạ thông thường nó chìm vào trong tiềm thức nó thành phản xạ có điều kiện. 28 ngày sau bật đèn lên thì con chó nó chạy sộc đến cái tô đựng thức ăn của bạn ăn. Thì đấy là phản xạ có điều kiện. Và nếu hầu hết mọi người họ đi học về marketing, học về bán hàng, học về giao tiếp, học về vượt qua nỗi sợ hãi, học về telesale, thế nhưng mà về nhà không luyện tập 28 ngày mà không vào trong tiềm thức, và lúc nào họ làm cái kỹ năng đó họ phải dùng ý thức để làm. Ý thức thì chỉ chiếm khoảng 5 đến 10%, họ làm rất khổ, rất đau khổ và khó khăn. Đi xe máy bằng ý thức là rất khó, đúng hay sai? Đúng. Chơi đàn bằng ý thức thì rất khó đúng không? Đúng. Bấm tay trái thì quên tay phải, gảy tay phải quên tay trái, gảy được tay phải gảy tay trái là không hát được, cắm đầu vào cổ quánh. Thế nên là do ý thức. Thế nên mình luyện tập liên tục thì đến khi mà nó vào tiềm thức rồi, nó vào cái vùng nhớ rất là lớn rồi thì nó làm rất là thoải mái, rất dễ dàng. Cho nên là khi mà mình làm một việc gì đó thì mình cần phải luyện tập. Thì đây là gọi là quy luật 28 ngày.
Thế nếu mà mình làm việc gì đó liên tục 90 ngày, người ta nói là nếu mà mình làm việc gì đó liên tục 90 ngày thì mình sẽ làm nó suốt phần đời còn lại. Nếu mình dậy sớm một ngày đầu tiên rất khó dậy, ngày tiếp theo mình dậy để chuông đồng hồ rất khó dậy, ngày tiếp theo nữa mình để chuông đồng hồ nó rất khó dậy, nhưng mà 28 ngày sau thì nó thành một cái thói quen và cứ đến cái giờ đấy là mình dậy, có khi mình dậy trước cả chuông. Thế nếu mình làm việc dậy sớm cứ 5 giờ mình dậy liên tục 90 ngày thì trong suốt phần đời còn lại mình sẽ dậy vào lúc 5 giờ mà không cần đặt chuông đồng hồ. Còn nếu mà mình làm cái việc dậy sớm liên tục 10.000 lần 10.000 lần thì mình thành chuyên gia dậy sớm. Ví dụ như nếu mà anh mà đứng trước lớp, đứng ở cái sân khấu này mà anh nói liên tục 28 ngày thì đến lúc mà anh nói anh không cần phải giấy tờ, không cần phải diễn gì hết, máy quay, âm ly, micro, đèn chiếu, kệ, mình vẫn nói bình thường vì lúc này nó thành quen rồi. Thế nếu mà mình làm 90 ngày liên tục, đứng ở đây nói 90 ngày, ngày nào cũng làm thì bị nghiện, nghĩa là cứ phải xin Topica thôi cho anh lên đây anh đứng anh nói thì chứ anh lâu lắm anh không được nói. Đấy. Thế còn nếu mà anh làm cái việc đấy là 10.000 giờ anh đứng ở đây anh nói thì anh thành chuyên gia huấn luyện tại cái studio của Topica và anh có thể dạy những người khác cái điều này một cách cực kỳ xuất sắc, anh truyền lại cho họ cái kinh nghiệm của anh thì làm 10.000 giờ thì được gọi là chuyên gia. Thế là hãy nhớ rằng là cái quy luật là 10.000 giờ 10.000 giờ hay là 10.000 lần làm một việc thì mình thành chuyên gia rồi. Nếu bọn em mà ngồi nghe giảng 10.000 giờ liên tục thì mình thành chuyên gia đi học. Mình thành chuyên gia học cực kỳ chuyên nghiệp. Bảo cười là cười, bảo đứng là đứng, bảo hai file là hai file, ngồi lên ngồi không cần ai sắp chỗ cả, ngồi phịch đúng chỗ này luôn. Bảo ngày mai đi học mặc đúng cái bộ quần áo này để làm sao lên hình đẹp nhất. Đấy. Thì đấy gọi là chuyên gia.